Xin chào anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. 16 năm trước khi Tam Hoàng lần đầu xuất hiện, chúng đã lật đổ Space, đặt ách đô hộ cho vương quốc này bằng sức mạnh hắc ám. 16 năm sau, Tam Hoàng một lần nữa tái xuất và mục tiêu của chúng lần này là nhấn chìm toàn bộ thế giới con người trong tuyệt vọng. Khi mà cuộc chiến ở biên giới Space chưa đến hồi kết, thì cùng thời điểm đó trận chiến khác ở Earth đang bước sang giai đoạn rất gay cấn. Vanica với huyết ma pháp cùng sự hỗ trợ của Megicula đang quậy nhiệt tình hơn bao giờ hết. Tuần này chương 253 tiếp tục diễn biến trận chiến căng hơn dây đàn khi Nero đã tham chiến. Kế hoạch phong ấn một trong 3 ác ma cao cấp của địa ngục liệu có thành công? Hãy cùng nhau phân tích chương 253 để làm rõ điều đó nhé anh em. Tuần tới sẽ không có chap. Với tình hình dịch bệnh khá phức tạp hiện nay thì anime Black Clover vẫn bỏ ngỏ khả năng trở lại trong tháng 6. Theo một số nguồn tin không chính thức mà tớ tình cờ hóng hớt được trên các diễn đàn, thì rất có thể anh em phải đợi đến tháng 7 mới được chiêm ngưỡng tập 133 Black Clover. Dịch bệnh là nguyên do chính dẫn đến việc tạm dừng anime, nhưng trên thực tế là trước đây Black Clover đã từng nhiều lần muốn tạm dừng bởi anime gần như đã đuổi kịp manga, khiến cho việc sản xuất anime bị ảnh hưởng khá nhiều. Ok, hãy cùng chờ đợi nhé anh em. Đánh giá một chút về trận chiến ở Earth, có 2 điểm đáng chú ý. Đầu tiên, rất có thể sẽ có viện binh. Ryu, Magna và cả Zora vẫn chưa xuất hiện sau time skip. Theo thói quen của Tabata thì rất có thể họ sẽ tái xuất trong trận chiến này khi mà Chami, Leopold đặc biệt là Lức đã gần như kiệt sức. Liệu con ghẻ Magna có khẳng định vị trí trong lòng người tình Lức được hay không? Hãy cùng chờ đợi. Điểm đáng chú ý thứ hai đó là không giống như Zenon và Dante, Vanica đến hết lần này với mục tiêu là càn quét tất cả. Vì lẽ đó Vanica và Lolo Pensica kèo này phải có một người nằm xuống anh em ạ. Đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay, đầu chương 253 cả Lolo và Undine đang nổi giận. Sức mạnh thủy ma pháp bùng nổ, mọi nguồn nước tập trung về trung tâm vương quốc được khuếch đại từ Run đang nhấn chìm kẻ địch. Nước không những gây khó khăn cho việc di chuyển mà cũng sẽ giảm một nửa sức mạnh huyết ma pháp của Vanica. Ở thời điểm này, sức mạnh nguyên rủa của Megicula chưa có đất dụng võ. Vì lẽ đó Vanica buộc phải sử dụng huyết ma pháp là công cụ tấn công chính. Bị giảm nửa đam thì không thọt hơi phí anh em ạ. Trong khung hình tiếp theo chúng ta có thể thấy Noel đang ghì chặt cây thương. Nó đã đâm xuyên qua người Vanica nhưng chừng đó chưa đủ để hạ gục một trong những tam hoàng. Vanica nở nụ cười khát máu quen thuộc và kích hoạt 50% sức mạnh hắc ám, đạt trạng thái khắc hình. Cô ta giữ chặt vũ khí của Noel và truyền máu vào nó. Ông trời tạo ra địa chấn và nguyên rủa ma pháp đang là điểm nhấn của trận chiến này. Nghe mùi chuẩn bị có một pha bò cua cực gắt ở đây rồi anh em ạ. Megicula là một ác ma nguyền rủa như tớ đã nhắc đến trước đó. Chắc chắn để có thể thực hiện được một lời nguyền lên đối thủ, cần phải có một điều kiện gì đó như tiếp xúc với ma pháp hay kẻ địch, hay truyền máu vào người đối phương, vân vân và mây mây. Đối mặt với mấy thể loại nguyên chú này đi bên cạnh thôi là nguy hiểm rồi, chứ đừng nói đến oánh lộn anh em ạ. Chính vì lẽ đó những dòng máu này sẽ là thứ cực kỳ đáng lưu ý. Dù đã lường trước được sức mạnh của đối thủ nhưng Lolo vẫn phải bất ngờ. Bị giảm một nửa sức mạnh nhưng huyết ma pháp vẫn cực kỳ đáng sợ khi được cường hóa. Trước time skip, Noel là pháp sư bậc 1 có thể đã đạt bậc 0 sau khi tập luyện với Lolo. Lúc này Noel đang được búp thêm sức mạnh nhờ dòng nước của Undine, nhưng chừng đó vẫn chưa đủ để cân kèo với 50% sức mạnh ma pháp chính hiệu. Nhận ra sự nguy hiểm, Noel lập tức quay xe. Sau time skip, Noel đã có thể sử dụng Run và áp dụng nó vào tổ vi đại pháp Lăng Ba Vi Mộ. Vanica liên tục huy động thêm nhiều sức mạnh hắc ám, 51, 52, 53 rồi tung đòn tấn công. Trong lúc thiết chiến Lăng Ba Vi Mộ, Noel tranh thủ mà móc thêm vài thông tin về cái chết của mẹ cô nhưng chỉ nhận lại sự thờ ơ từ Vanica. Cùng thời điểm đó, Mimosa đang phải vật lộn với thanh niên đá lưỡi Emblem, chả biết đang tấn công hay giở trò sàm sỡ nữa anh em ạ. Hiểu rằng chống cự là bụng bự, Mimosa lập tức sử dụng phương án trợ giúp gọi điện thoại về quá khứ. Khi đến Earth, Noel, Mimosa và Nero đã được chính tay Lolo Pensica huấn luyện. Earth Queen không chỉ là người thầy mà còn là một người bạn thân thiết của họ bất chấp khoảng cách địa lý và xuất thân nữ hoàng cao quý. 6 tháng luyện tập ở Earth dù không quá dài nhưng cũng đủ để nhóm Noel hiểu về góc khuất tinh thần pháp sư vĩ đại nhất vương quốc Earth. Khác với những pháp sư trẻ tuổi đang chạy đua theo đam mê cá nhân, Lolo dù còn rất trẻ nhưng đã phải gánh vác rất nhiều trách nhiệm trên vai. Gánh nặng nữ hoàng cũng khiến cô dần khép mình và ít cởi mở hơn với người khác. Điều đó còn tệ hơn sau khi cô bị Vanica nguyền rủa. Lolo đã suy sụp và dần mất niềm tin vào sức mạnh bản thân. Cô trách mình yếu đuối, nhu nhược, ngáo ngơ, khi ngay cả bản thân còn không bảo vệ được làm sao có thể bảo vệ được vương quốc. Cũng như 3 quốc gia khác, khi ở cuối thời cai trị, quốc vương sẽ tìm ứng cử viên thay thế. Đó chắc chắn sẽ là một cuộc tuyển chọn rất khắt khe, và ở Earth, Lolo là người được chọn. Cô thực sự rất tài năng, chính Undine đã phải công nhận điều đó. Tài năng và sức mạnh ấy được gia tăng lên tối đa khi Lolo được trao cuốn sách phép từ nữ hoàng tiền nhiệm. Cuốn sách này đã tích tụ sức mạnh của rất nhiều đời nữ hoàng trước đó. Nó mạnh đến mức Lolo đã quên đi chính sức mạnh của bản thân và ngộ nhận rằng sức mạnh hiện giờ cô sở hữu đến từ cuốn sách phép của các nữ hoàng.
Nỗi giận vặt ấy cứ lớn dần từng ngày cho tới khi Lolo gặp được nhóm Noel và mở lòng ra với họ. Khi tiếp xúc với những cô nàng đến từ Clover, Lolo được sống thật với cảm xúc và từ bỏ vẻ ngoài lạnh lùng cứng ngắc của nữ hoàng. Cô trở về bộ dạng hiền lành và cần che chở như một cô gái yếu đuối. Kẻ này thơm với Gaza rồi anh em ạ. Trong dòng nước mắt, Lolo bộc bạch rằng cô thực sự không muốn chết khi lý tưởng còn dang dở. Hearth cần có người bảo vệ, nhưng có lẽ vì suy nghĩ quá nhiều nên Hearth Queen không nhận ra bên cạnh cô luôn có những người sẵn sàng lắng nghe và làm mọi thứ vì cô. Đó là Undine và đặc biệt là Gaza, chàng trai luôn lặng thầm ở phía sau. Đại hội tưởng kết thúc bằng cái ôm nồng thắm từ những người phụ nữ. Rõ ràng mấy cô nàng này đang nghĩ chỉ có phụ nữ mới mang lại hạnh phúc cho nhau đây mà. Quay trở về hiện tại, Vanica vẫn đang tiếp tục sử dụng thêm nhiều sức mạnh và nó đã đạt tới đỉnh điểm 70%. Đây là lần đầu tiên chúng ta được chứng kiến hình dạng pháp sư ở mức 70% sức mạnh hắc ám. Giống như Asta trước đây, một phần nhỏ cơ thể Vanica vẫn chưa thể hắc hóa hoàn toàn. Chiếc đuôi, đôi cánh và cặp sừng hoàn thiện đã xuất hiện. Bàn tay phải của Vanica đang được bao bọc bởi một lớp huyết dịch. Nó trở nên lớn hơn ở mức 50% sức mạnh. Cô ta liên tục truy đuổi Noel và đã tạo ra khá nhiều vết thương cho em út nhà Silva. Chứng kiến hình dạng này của Vanica thì rõ ràng cho đến thời điểm này, nhận định về việc đây là trạng thái 70% sức mạnh hắc ám của Asta đang chính xác. Đứng hình trong vài giây như mở cờ trong bụng, Noel mừng rỡ khi cuối cùng kế hoạch của họ đã thành công. Trong câu nói này của Lolo thì dường như huyết ma pháp có cách kích hoạt khác so với những ma pháp thông thường, nó sử dụng kèm với máu của pháp sư sở hữu. Điều đó cũng có nghĩa là đến một giới hạn nào đó Vanica sẽ ở tình trạng quá tải khi máu được sử dụng quá nhiều để kích hoạt ma pháp. Ngụ ý của Lolo là lúc mạnh nhất cũng là lúc Vanica dễ bị đánh bại nhất, và thay vì hạ gục đối thủ, Lolo quyết định sẽ phong ấn cô ta bằng ma pháp của Nero. Nero xuất hiện và thi triển hồng ngục vĩnh cửu như cái cách Jared từng bị phong ấn trước đây. Không kịp phản ứng khi lọt vào bẫy đối phương, lúc Vanica nhận ra thì cô ta đã bị bao phủ bởi lớp phong ấn. Chương 253 kết thúc với câu hỏi liệu kế hoạch của nhóm Noel có thành công. Có rất nhiều câu hỏi đặt ra trong chương này. Đầu tiên là cấm chúa phong ấn. Trước đây khi Nero phong ấn Jared, thời hạn là 500 năm. Jared như được đưa đến chiều không gian khác và 500 năm sau hắn đã trở lại. Điều đó có nghĩa là phong ấn ma pháp chỉ là biện pháp tức thời, nó không giải quyết triệt để vấn đề. Một điểm đáng chú ý nữa đó là khi Jared bị phong ấn, cấm chú trọng sinh trước đó hắn ta thực hiện không bị vô hiệu hóa. Lý do cho việc đó đã được Glitch ngầm giải thích là bởi vì thứ ma pháp Jared thi triển là một cấm thuật. Thần chú tồn tại vĩnh viễn và không có cách nào dừng lại cho đến khi được kích hoạt. Chính vì điều đó khiến chúng ta đặt ra một câu hỏi, nếu Vanica bị phong ấn liệu lời nguyền của Lolo có được hóa giải hay nó chỉ tạm thời ngưng động lại? Quay trở lại lần phong ấn ác ma gần nhất là 500 năm trước, Jared ở thời điểm đó chưa đạt trạng thái hoàn chỉnh. Hắn ta chỉ đang tồn tại ở dạng linh hồn, không có quá nhiều sức mạnh. Có nghĩa là xét về cấp độ, Vanica lúc này mạnh hơn Jared 500 năm trước. Dù như vậy nhưng để phong ấn được Jared, Nero đã phải dùng đến cấm thuật kết hợp với một lượng lớn sức mạnh từ ma thạch. Hồng ngục vĩnh cửu là một cấm thuật, nếu Nero tiếp tục sử dụng nó, cô buộc phải trả giá. Dù Nero ở thời điểm này chắc chắn sẽ mạnh hơn 500 năm trước, đặc biệt là sau khóa huấn luyện ở Hearth, nhưng theo nhận định của tớ, từng đó sức mạnh vẫn là chưa đủ để phong ấn hoàn toàn được Megicula. Hơn nữa, Tabata đã dày công xây dựng Tam Hoàng từ rất lâu, không thể chỉ trong trận đầu tiên ra mắt đã bị hạ gục. Vì lẽ đó rất có thể Vanica không thể bị phong ấn, nhưng bằng cách nào đó sức mạnh của cô ta sẽ bị ảnh hưởng và trận chiến sẽ vẫn tiếp tục được duy trì khi Vanica ở trạng thái yếu hơn. Có lẽ cô ta sẽ sử dụng 5 thuộc hạ còn lại để câu kéo nhằm trốn thoát, và trận chiến tổng lực sẽ diễn ra ở Space, đó là nơi Clover và Hearth giải cứu William và tiêu diệt Tam Hoàng. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau phân tích chương 253. Cảm ơn anh em đã lắng nghe đến giây phút này. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.